Chào các bạn. Hôm nay mình chỉ dẫn cho các bạn có một cách rất đơn giản là tăng cái điện 5V của tất cả các cục sạc điện thoại này các bạn. Đây là Samsung, đây là iPhone, đây là Oppo. Các bạn có thể nâng từ 5V của cái cổng sạc này lên bao nhiêu cũng được, lên 6V, 9V, 12V, 15V hoặc hơn nữa cũng được các bạn, rất đơn giản. Mà các bạn chỉ cần dùng cái VR 5 kΩ này thôi các bạn. VR 5 kΩ nó có 3 chân thì các bạn chỉ cần hàng 2 chân ở giữa và 1 chân bên ngoài. Chỉ cần hàng 2 dây thôi các bạn, và sau đó đưa vào một cái vị trí để có thể nâng điện áp lên, nhờ chỉnh bằng cái con ốc này thay đổi điện trở ở trong cái VR này và điện áp sẽ được thay đổi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm chi tiết cụ thể. Các bạn cùng theo dõi mình và cùng làm các bạn ơi. Để bắt đầu làm, các bạn dùng một tấm sắt mỏng để mở cái nắp lưng của cái cục sạc điện thoại này. Mở nó rất dễ các bạn chỉ cần dùng cái ấn vào cái đường chỉ, bật nó lên hai bên các bạn là nó lên rất là dễ dàng các bạn ơi. Sau đó do thiết kế của cái bó mặt này cũng tháo ra rất là đơn giản các bạn chỉ cần bày cái bật cái bó mặt là nó lên các bạn, lên rất nhẹ nhàng rồi các bạn này. Ở bên trong này nó có cái hệ thống nhíp để bắt hai dây điện 220V AC này khi chúng ta đẩy nó vào khe đúng vị trí, chứ không có hàng dây, thành ra nó làm rất là hay các bạn ơi. Bây giờ giới thiệu các bạn, đây là một cái bó mặt sạc điện thoại Samsung. Cổng sạc ra ở đây là 5V các bạn nhé. Mình đã tìm ra cái vị trí VR trong cái bó mặt này để cấu song song cái VR 5 kΩ này và sau đó chỉnh. Khi chỉnh con ốc này thì điện áp nó thay đổi theo chiều hướng, tăng lên bao nhiêu V đó là tùy thích. Và mình giới thiệu hàng tại vị trí R4 này các bạn. Mình sẽ chiếu camera gần cho các bạn xem nha. R4, điện trở R4 này R4 đấy các bạn. Ở đây các bạn nhé. Hàng song song chân bên này và chân bên này. Hàng song song hai cái chân của điện trở R4 này các bạn nhé. Để cho nó bắt vào cái VR này. Hai chân, chân giữa và chân ngoài là sẽ chỉnh được điện áp. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm các bạn ơi. Mình đã hàng đây rồi các bạn ơi. Các bạn nhìn nha, VR hai chân, mình hàng hai sợi dây màu đen màu đỏ vào vị trí của VR4. Các bạn quan sát nha. Sau khi hàng cái này rồi thì chúng ta bắt đầu cho điện vào đây. Mình sẽ hàng hai sợi dây điện vào đây để bắt đầu test và chỉnh cho các bạn xem là nó tăng giảm điện như thế nào luôn. Mình đã để sẵn cái tư thế để cắm điện 220V AC cho cái bo điện thoại này nó ra điện. Và mình đã cắm luôn cái bảng đồng hồ mà mình tự làm này để kiểm tra nó ra bao nhiêu V luôn các bạn nha. Mình cắm tại cái cổng sạc này nè, cổng sạc ra 5V cũ của nó là mình cắm vào để bây giờ mình biết là bao nhiêu V.
Rồi bây giờ mình bắt đầu cắm điện xem nó bao nhiêu vôn sau khi mình mắc song song. Bây giờ chính xác là đã lên được 9.1 vôn các bạn ơi. Sau khi mình đã câu thêm cái VR này nằm ở một vị trí nào đó, nó đã lên được. Bây giờ mình sẽ nhẹ nhàng giữ cái VR và mình chỉnh cho các bạn xem nó thay đổi điện áp như thế nào các bạn. Mình vặn lùi này là nó xuống 7.8V. Bây giờ mình vặn lên lại nha. Các bạn thấy nó đang lên nha. Mình dừng ở vị trí 9V này. Nếu các bạn thích 9V, mình sẽ dừng lại 9V. Bây giờ mình vặn lên theo chiều kim đồng hồ nha. 10V, 11V. Mình sẽ dừng lại vị trí 11V các bạn. Bạn nào thích 11V mình sẽ dừng lại vị trí 11V. Và mình tiếp tục vặn tới 12V. Mình sẽ dừng lại ở vị trí 12.0 các bạn. Các bạn thấy có tuyệt vời không? Rất tuyệt vời rồi các bạn ơi. Các bạn chú ý một chút nha. Sau khi câu cái VR rồi các bạn chỉ cần chỉnh vặn theo chiều kim đồng hồ là vôn sẽ tăng. Vặn ngược lại chiều kim đồng hồ là nó sẽ giảm. Bây giờ mình sẽ cho nó lên 15V các bạn nha. Và mình lưu ý các bạn, hai cái tụ điện lọc khi dùng điện 5V là nó chỉ chịu đựng điện áp tầm 9V mà thôi, bởi vì nó là cao nhất là 10V. Các bạn phải thay cái này tụ 25V thì các bạn mới dùng điện 15V hoặc cao hơn điện 15 các bạn nha. Các bạn lưu ý điều đó nha. Bây giờ mình vặn theo chiều đi lên nè, 15V các bạn. Mình sẽ dừng ở vị trí 15.0. Rồi các bạn thấy tuyệt vời không? Rất tuyệt vời. Và mình vặn lùi lại sẽ là 12. Rất tuyệt vời các bạn nha. Các bạn muốn bao nhiêu các bạn chỉnh. Mình sẽ vặn lùi lại tiếp. $10V các bạn nha. Nếu các bạn thích 10V là các bạn dừng lại tại vị trí 10V. Bây giờ mình tháo nguồn ra để các bạn dễ hình dung nhé. Mình sẽ cắm lại. Đây là một cái cách làm rất là hay để có thể lại 10V lại các bạn. Rất là hay luôn các bạn ơi. Bây giờ với cái cách làm này các bạn có thể đưa một cái điện áp 5V nguyên gốc của nó thành 9V, 12V hoặc là 15V, tùy các bạn muốn bao nhiêu cũng được hết. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem nếu mà đưa điện áp lên cao vậy nó chạy có ổn định không. Mình sẽ thử bằng tải luôn các bạn nha. Mình sẽ dùng cái tải đó là một cái quạt máy 12V các bạn, 12V này. Mình sẽ cho dây điện ra từ cái cọc cắm này đến đây, xem thử nó thay đổi tải như thế nào các bạn. Và để làm được điều đó mình đã chuẩn bị sẵn một cái dây cắm từ cái cọc sạc điện thoại. Mình sẽ cắm đằng sau cái bảng đồng hồ này để vừa đó thấy được vôn không thay đổi, vừa thấy được dòng điện luôn các bạn, kiểm tra được dòng điện nữa các bạn nhé. Và mình sẽ để tư thế này để các bạn nhìn rõ hơn nha. Rồi mình sẽ kẹp sẵn sợi dây màu đen. Đây các bạn, bây giờ mình sẽ cắm điện vào và tiếp tục cho nó chạy. Cắm điện cho cái đèn nó đỏ là các bạn nha. 10V. Vị trí mình đang chọn là 10V các bạn ơi. Và mình sẽ kẹp cho cái quạt máy chạy các bạn này. Đúng âm dương các bạn nhé. Quạt là chạy các bạn. Vôn vẫn không thay đổi các bạn ơi. Vẫn là 10V nè. Không thay đổi gì cả. Mình nhả ra lại. Vẫn là 10V. Dòng bây giờ đã giảm 00. Kẹp vào lại các bạn ơi.
dòng tăng mà vôn vẫn không giảm các bạn. Đây là bằng chứng mình dùng tải các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ cho điện lên tới 12V, đúng với cái nó luôn, đúng với cái quạt máy luôn các bạn. Các bạn nghe tiếng quạt nó tăng không? Và mình nhả dây ra vẫn là 12.0 các bạn ơi, không thay đổi vôn này. Mình kẹp vào này, không thay đổi, 12.0 vẫn giữ nguyên mà dòng thì được tăng lên. Tiếng quạt máy chạy rất mạnh nghe các bạn. Mình đã chứng minh cho các bạn thấy là dù đưa lên 12V thì nó vẫn không có thay đổi khi có tải vào các bạn nha. Vốn chạy rất là ổn định. Qua đây các bạn có thể yên tâm được các bạn nha. Vấn đề này bây giờ các bạn muốn xuống 9V là mình sẽ chỉnh xuống bằng ngược chiều kim đồng hồ. Khi xuống 9V thì dòng qua cái quạt máy cũng giảm còn 0,27A. Tiếng kêu của quạt nó cũng chậm lại các bạn ha. Mình sẽ tăng lên lại, các bạn chú ý nghe tiếng quạt kêu và nhìn ở dòng này nó cũng tăng lên. Dòng đã tăng lên 0,36 các bạn. Sau khi mình chỉnh tương ứng với điện 12V. Bây giờ mình sẽ rút nguồn ra để các bạn thấy một cái kết quả rất là mỹ mãn các bạn nha. Rồi mình sẽ cắm lại. Mình cắm lại các bạn nhé. Chạy rất tốt các bạn. Và mình nhả nguồn 12 ra. Các bạn thấy vốn vẫn đứng nguyên, không có thay đổi tí nào cả. Rất là hay luôn. Mình lại kẹp nguồn lại cho nó có tải. Quạt chạy ngay mà vốn vẫn không thay đổi, 11.9 vẫn đứng yên là rất tuyệt vời bạn ơi. Giờ mình đã cho các bạn thấy một kết quả rất là mỹ mãn. Đó là từ một cái nguồn 5V đã được nâng lên thành 9V, 12V hoặc là 15V cũng được. Rất tuyệt vời bạn ơi, rất dễ làm luôn. Việc cuối cùng của chúng ta bây giờ đó là sắp xếp cái VAR này vào bên trong. Nếu các bạn muốn chỉnh thì các bạn phải đưa lên nắp trên này để thấy được mà chỉnh. Còn nếu các bạn muốn để cố định như thế này thì cho nó vào bên trong các bạn nha. Bây giờ mình sẽ cho cái này lên trên này để có thể mở nắp ra và chỉnh theo ý muốn của mình dễ dàng hơn. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn làm cái đồng hồ này. Chủ yếu là mình muốn các bạn có biết cách để cấu được cái đồng hồ này sử dụng như thế nào. Còn cái hình dạng này á, là các bạn tự làm, tự nghĩ ra các bạn nhé. Như mình là đồng hồ nằm ở đây, hai cái cọc điện để xuất ra mắc song song với cái cổng sạc này. Có cái này cũng được, không cũng được, các bạn chỉ cần một cái cọc sạc này là được. Có bạn thích thì làm hai cái cổng sạc này các bạn nhá. Còn cái chân cắm này là để cắm vào các cái cục sạc điện thoại. Cắm vào đây chẳng hạn các bạn. Cắm vào đây các bạn nhé. Như vậy là kiểm tra rất là dễ dàng các bạn ơi. Bây giờ bắt đầu làm các bạn nha. Các bạn mình sẽ cắm cái này vào cho các bạn thấy là ở đây mình đã câu dây rồi. Đồng hồ đã đỏ các bạn ơi. Tất cả đồng hồ đã đỏ các bạn nhé. Mình sẽ giải thích chi tiết một chút các bạn nè.
Ở đây là cục sạc iPhone. Đây là một cái dây sạc mình đã cắt ra, chỉ lấy 2 sợi màu đỏ và màu đen. Còn 2 sợi màu xanh và màu trắng mình cắt bỏ không cần. Sợi màu đỏ này là đại diện của 5V. Thì mình câu vào dây màu đỏ và màu vàng của cái bảng đồng hồ này các bạn. Các bạn hãy nhìn kỹ nha. Còn dây màu đen thì câu vào dây màu đen lớn và dây màu đen nhỏ của cái bảng đồng hồ này. Mình tách ra cho các bạn nhìn rõ này. Bảng đồng hồ này còn là duy nhất dây màu đỏ thì sẽ đi ra cái chân âm của cái cục sạc điện thoại. Cục sạc này các bạn lấy ở đâu? Các bạn lấy ở trong những cái cục sạc điện thoại cũ hỏng, các bạn đập lấy ra. Nhớ là khi tháo các bạn phải giữ cả cái chân này đầy đủ. 4 chân này phải giữ đầy đủ các bạn nha. Còn chân dương của cái cục sạc, cổng sạc này thì các bạn hàng vào dương của cái dây sạc 5V. Rồi thật vả, chỉ có vậy, đơn giản quá các bạn ơi. Giờ mình sẽ cắm cái sạc này vào là xong. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn nhé. Cắm vào các bạn này. Vốn giảm xuống 4.7 vì dây mình câu nhỏ quá và dòng đã tăng 0,7A. Để cái bảng đồng hồ này không bảo tụt áp thì các bạn câu những cái dây này thật lớn các bạn nhé, và cắt ngắn những cái dây này lại. Mình sẽ để như này để các bạn thấy là rất dễ dàng làm các bạn nha. Và các bạn sau khi nhìn cái này rồi các bạn hãy tự mình câu lấy, chứ mình không cần đưa phải sơ đồ đâu các bạn nha. Và mình sẽ tháo hai cái này ra để các bạn nhìn kỹ hơn một chút. Rất dễ dàng hơn này. Đấy, rút cái này ra. Với tư thế này các bạn sẽ làm được ngay. Rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình làm video này muốn giới thiệu cho tất cả các anh em có một cái cách làm nâng cái điện áp 5V của các cái cục sạc điện thoại iPhone này các bạn thành điện 6V, 9V, 12V hoặc là 15V nếu các bạn muốn, vẫn được hết. Và lên được điện áp cao nhưng mà dòng nó vẫn ổn định các bạn. Rất là tốt, mình đã làm và hôm nay muốn giới thiệu cho anh em cùng nhau làm các bạn nhé. Trước hết các bạn phải mở cái cục sạc ra để xem linh kiện bên trong và chúng ta bắt đầu làm. Muốn mở cái này các bạn dùng cái thanh sắt mỏng này các bạn tách đều 4 phía dưới cái chân này các bạn nhé. Sau khi tách đều là nó sẽ ra được cái nắp rồi thì các bạn nhẹ nhàng kéo ra các bạn nha. Toàn bộ bên trong nó như thế này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm. Mình sẽ tìm cái vị trí và mình sẽ kích cho nó lên và các bạn cùng theo dõi nhé. Mở ra được rồi các bạn sẽ nhẹ nhàng tách hai cái bo ra hai bên riêng biệt để sẵn sàng cho việc tìm cái vị trí linh kiện mà mình ở đó. Mình sẽ thêm vào một cái VR để thay đổi cái chỉ số vôn ra theo mong muốn các bạn. Và cái điện trở đó nằm dưới cái cuộn dây này các bạn ơi. Mình sẽ dùng chì hàng nhả cái cuộn dây đồng này ra ở các vị trí chân hàng này 1, 2, 3, 4, 5, 6 chân hàng này các bạn, là mình sẽ dùng chì để nhả, chì nhả, bột chì nhả hàng đó các bạn. Mình sẽ hàng vào đây. Dùng bột nhả chi này các bạn nhé. Mình lấy ra một viên, sẽ hàng vào và nhả đúng vào các cái vị trí của cái chân chi này, 6 cái chân này các bạn nhé.
Khi nào độ nóng nó vừa đủ là nó sẽ tự động ra được các bạn. Cuộn dây đồng các bạn nối như thế này giống mình nhá, để dễ kiểm soát, dễ gắn cái VR này vào, nhất là dễ dàng nhìn và chỉnh được cái VR này các bạn nhá. Quan trọng nhất là có thể thấy được các cái vị trí của cái điện trở hồi tiếp để gắn cái VR này vào các bạn. Xin các bạn nhìn kỹ nha. Tiếp tục mình sẽ cho cái VR này vào. Gắn như thế nào thì đơn giản thôi các bạn. Dây màu đỏ là chân giữa của VR 5 kg này, mình gắn vào chân số 3 của con chip này các bạn. Chip nguồn này, chân số 3. Dây màu đen này mình gắn vào mát chung của cái bo này. Còn dây màu xanh dương, xanh blue này xanh lục này mình sẽ gắn vào dương của cái diode nguồn hồi tiếp. Chỉ vậy thôi các bạn, có sơ đồ kèm theo. Các bạn nhìn đó mà làm cho đúng nha. Sau khi mà gắn được cái VR 5 kΩ này vào đúng vị trí để cần chỉnh thì chúng ta có được cái sản phẩm như thế này. Và tư thế này sẵn sàng cắm điện để điều chỉnh điện áp ra ở đây các bạn. Muốn bao nhiêu volt tùy ý các bạn. Và mình muốn nhắc lại cho các bạn là VR này phải nối đúng vị trí. Đó là dây màu đỏ là chân giữa nối vào chân số 3 của con IC này các bạn. Theo sơ đồ các bạn nha. Hai chân còn lại là các bạn nối vào một chân mát và một chân dương của cái điện áp hồi tiếp này. Chỉ như vậy thôi các bạn nha. Các bạn hãy nhìn vào sơ đồ để làm giống mình, là tự tin hoàn toàn các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ cắm điện 220V AC vào hai sợi dây mình đã hàng sẵn đây để hưởng thụ cái thành quả mà có thể điều chỉnh điện áp ra của cái cục sạc iPhone như mong muốn các bạn ơi. Giờ là lúc mình sẽ cắm điện và chỉnh cái VR để thay đổi điện áp ra của cái cục sạc iPhone này các bạn nha. Và để thuận tiện cho việc làm mà mình sẽ cắm điện thì mình đã thay cái phích dây này bằng hai sợi dây này cho nó đơn giản các bạn nha. Và sẽ cắm cái bảng đồng hồ đo này vào cái cổng sạc điện thoại để đo volt cho nó tiện lợi các bạn nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu cắm nè. Các bạn chú ý theo dõi nha. Đây là chính là thành quả đây các bạn ơi. Đỏ rồi, đang là 5V các bạn nha. Sau khi mình nối cái VR này vào với một vị trí nào đó, nó đang nằm ở mức là 5V. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho các bạn xem nó thay đổi lên xuống như thế nào. Các bạn theo dõi nhá.
mình sẽ kẹp cái này. Bây giờ mình chỉnh lui là nó giảm vôn các bạn ơi. Nó đang giảm này. 3 mấy vôn này các bạn, 3,7 vôn này. Nếu các bạn muốn thấp thì các bạn vặn xuống các bạn nhá. Bây giờ mình sẽ vặn lên lại nhá. Cho nó lên lại 5V rồi các bạn nha. Và tăng hơn 5V nè các bạn. Các bạn theo dõi nha. 6V rồi các bạn ơi. 7V rồi các bạn ơi. Rồi. Có khả năng là 8V đó các bạn. Cao nhất là 8V. 8V các bạn nhé. Cái VR này mình đang để cái thang là cao nhất là 8V các bạn nhá. Và các bạn có thể thay cái VR khác, nó sẽ cao lên tới 9V, 12V các bạn nhá. Và các bạn dùng thoải mái. Bây giờ mình chỉnh lại lần nữa nha, về 5V này. Mình dừng lại các bạn nhé. Và chỉnh xuống nữa nè các bạn nhé. Dưới 5V nè. Rất thoải mái luôn các bạn ơi. Rồi mình cho lên lại các bạn nha. Như vậy là cục sạc điện thoại iPhone nguyên gốc của nó là 5V. Bây giờ chúng ta có thể chỉnh lên được dưới 5V và trên 5V một cách thoải mái các bạn ơi. Các bạn muốn bao nhiêu thì dừng lại nha. Mình dừng lại 6V này. 6V các bạn. Mình sẽ cho nó lên tầm 7V các bạn nha. 7V các bạn. Rất thoải mái các bạn ơi. Và lên hơn nữa cũng được các bạn nha. Gần 8V các bạn ơi. Sắp chỉ 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn ơi. Cái VR này của mình là nó để ở mức tối đa là như vậy rồi. Các bạn có thể thấy VR này 10kg, 20kg hoặc 50kg là có cái tầm chỉnh nó rộng hơn các bạn nha. Nó sẽ cao hơn 8V á. Rồi, như vậy là đã thành công phương pháp thay đổi điện áp ra của cục sạc iPhone các bạn nha. Các bạn cứ làm là được các bạn nha. Chúc các bạn làm thành công giống mình nha. Xin chào các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách để làm một cái nguồn súng. Bất kỳ nguồn súng nào cũng được các bạn. Làm một cách rất đơn giản, đó là chỉ thêm cái VR10kg này vào bên trong mặt của nó tại một vị trí thích hợp là nó sẽ thay đổi được điện áp ra từ 0V tới 20V hoặc là 24V tùy thích các bạn. Hiện tại cái nguồn này là 12V, vào điện 220V AC mà ra là 12V và dòng tối đa là 1.5A. Nó đang là cấp nguồn cho cái modem Viettel để dùng internet đó các bạn. Và hôm nay mình sẽ thực hiện sự thay đổi này. Trước hết chúng ta sẽ mở cái này ra để thao tác làm như thế nào các bạn nha. Cách mở của nó là rất đơn giản. Ở xung quanh cái nắp đường viền này các bạn dùng cái đục chiếc mỏng này hoặc là dùng đầu mỏng của cái cục bịt led này, các bạn đánh vào đây, đánh đều vào đây cho nó giãn cái búng cái nắp G của nó ra, tức là cái khóa nhựa đó, nó lắp chỉ có khóa nhựa thôi chứ không có keo gì các bạn. Các bạn cứ đánh mạnh xuống, dùng búa đánh mạnh xuống và đánh đều tất cả là nó sẽ ra các bạn. Ở đây mình đã đánh rồi cho nên mình sẽ
dùng tay bóc ra tách ra thôi các bạn ạ. Rồi đã ra được rồi, bây giờ chúng ta sẽ quan sát cái bo mạch bên trong bằng cách là cho nó ra hẳn đây các bạn ha. Ra hẳn rồi các bạn nha. Thoạt tiên chúng ta nhìn là bo mạch này có một cái kết cấu rất là vững chắc, rất là bền, an toàn, và mình cảm nhận ban đầu là nó rất là tốt các bạn ơi. Cục nguồn này làm rất là tốt bởi vì nó có dạng những cái kéo trắng này là chống rung động, chống va đập, và nó tăng độ bền, tăng tuổi thọ cho cái bo mạch. Nhìn qua là biết là đây là loại tốt rồi các bạn. Và chúng ta có thể tận dụng cái này để làm cái nguồn ra bao nhiêu vôn cũng được các bạn nha. Chỉ cần gắn cái VR nào VR10 kg này vào vị trí thích hợp mà thôi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi các bạn ơi. Tiếp tục các bạn ơi, sau khi mà tháo ra rồi, mình đã thấy 2 sợi dây nguồn điện 220V AC ra khỏi vị trí này để cắm vào đây cho nó đơn giản các bạn, để thao tác cho nó nhanh hơn nha. Và cái vị trí mà điện 12V DC ra của nó là cái rắc này, mình cũng tháo bỏ và lắp vào cái đuôi cắm này để thực hiện cái đồng hồ đo. Cái đồng hồ này các bạn, mình sẽ gắn vào đây cho nó đo thuận tiện hơn. Tất cả những thao tác này chỉ là đơn giản làm cho nó dễ quay video thôi các bạn nha, không quan trọng lắm, và các bạn không cần làm cũng được, tùy mọi người nha. Và mục tiêu chúng ta sẽ gắn cái VR10 kΩ này vào vị trí thích hợp. Vị trí thích hợp mình nhắc lại đó là chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào âm và dương của tù lọc nguồn 470 25V này. Hai cái tù này mắc song song cho nên các bạn mắc ở đâu cũng được các bạn nha, bên tù nào cũng được hết. Mình nhắc lại, chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào chân âm và dương của tù điện lọc nguồn 470 25V này các bạn. Còn chân số 2, chân số 2 đây các bạn, mình đang nổ sợi dây màu đen này nha. Chân số 2 là chân giữa. Chân số 2 này mình sẽ hàng vào chân số 1 của con TL431. Số 1 đây các bạn. Số 1, số 2, số 3, và mình sẽ hàng vào số 1 đây các bạn nhé. Còn hai chân tù là ở đây, sẽ hàng qua đây. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu hàng các bạn nha. Mình sẽ phóng to lên tí để các bạn theo dõi hàng nha. Tư thế hàng là như thế này các bạn. Hai chân ngoài của VR là chân số 1 và chân số 3 hàng vào hai chân âm dương của cái tụ lọc nguồn. Rồi hai chân ngoài mình đã hàng xong các bạn ha. Và chân số 2 của VR hàng vào chân số 1 của con ICTL. Rồi tất cả đã hàng xong. Và các bạn chỉnh cái này hơi đứng dậy một xíu để các bạn có thể thực hiện thao tác chỉnh con ốc này dễ dàng hơn. Giờ sẽ chiếu gần để các bạn xem là mình đã hàng thành công rồi nè.
Và thế là tư thế bắt đầu chuẩn bị cắm điện thử và thụ hưởng thành quả. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cắm điện để thử các bạn. Trước hết mình sẽ cắm cái đồng hồ đo tự làm này để kiểm tra vôn và dòng ra của nó một cách thuận tiện nhất. Và hai cái dây điện này mình sẽ cắm vào nguồn điện 220V AC các bạn. Đã lên 12.4V các bạn. Sau khi mình hàng cái VR10 key này vào vị trí nhất định nào đó, nó đọc là 12.4V các bạn nha. Và mình bắt đầu chỉnh. Mình sẽ cố ý chỉnh để cho nó thay đổi, và điều mơ ước là sẽ được như vậy các bạn nha. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho nó giảm vôn bằng cách là vặn cùng chiều kim đồng hồ thì nó sẽ giảm vôn các bạn. Các bạn hãy chỉnh vào cái con ốc này các bạn nhé. Dùng cái đầu vịt lép mỏng 10V. Đang là 9V các bạn, 8V rồi các bạn. Nếu chúng ta vặn ngược lại thì nó sẽ lên các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ vặn ngược lại nha, là nó sẽ tăng lên. Bây giờ niềm mơ ước là nó sẽ vượt lên 12V các bạn nha. Nếu các bạn vặn chậm thì nó sẽ thăng tiến từ từ. Rồi 12V các bạn, bắt đầu vượt lên trên 12V các bạn nè. 13V rồi. Mười 15V rồi các bạn. Các bạn muốn dừng bao nhiêu thì dừng lại các bạn nhé. Rồi, điều mơ ước là 20V rồi các bạn. Rồi, mình sẽ dừng ở đây các bạn nha. Và mình muốn nhắc nhở các bạn một điều này. Khi các bạn chỉnh lên điện áp cao hơn 12V, cụ thể đang là 21V này, thì các bạn chú ý là cái tù này các bạn phải thay nó lớn hơn nếu các bạn muốn trên 25V nha. Hiện tại tù của nó là 25V 470mm và hai cái mắc song song với nhau. Mình nhắc nhở như vậy các bạn nha. Rồi bây giờ sau khi cắm vào là nó luôn ổn áp các bạn á. Dù là mình vặn ở đâu thì mặt này nó vẫn là ổn định, không có thay đổi vôn các bạn. Bây giờ để chứng minh là nó lên cao thì nó có dùng được cái gì không? Mình sẽ thắp sáng đèn led này các bạn ơi. Mình sẽ có hai dải đèn led này, mỗi dải là 12V. Bây giờ mình hiện tại mình đang mắc nối tiếp để cho nó khả năng chịu đựng tối đa là 24V, và mình sẽ sắp sáng ở mức 21 này các bạn. Ở đằng sau này có cái rắc và mình đã chế sẵn cái đồng hồ này, rất là tiện lợi đó các bạn. Bây giờ chỉ việc kẹp vào âm dương đúng của nó thì nó sẽ cấp nguồn mà thôi. Sáng rồi các bạn ơi, sáng rất đẹp luôn các bạn. Ánh sáng này làm cho đồng hồ nó chép, cho nên mình sẽ cho nó hắt về một bên là đồng hồ nó không bị chập nữa các bạn. Dòng tiêu thụ của hai cái này là 0,32A.
nhả ra, vốn không thay đổi các bạn, dòng là về không thôi, nối vào. Rất là chuẩn các bạn nha, vốn cũng không thay đổi. Rất tốt các bạn. Bây giờ mình sẽ cho nó xuống, giảm điện xuống, và mình sẽ cung cấp 2 cái đèn led này mắc song song các bạn ha, thử xem sao. Rồi, bây giờ muốn xuống thì đơn giản thôi các bạn ha. Giờ muốn xuống thì các bạn vặn ngược lại. Rồi, mình muốn để 12.0 và 2 cái này bây giờ mình lại mắc song song các bạn nhé. Đỏ vào đỏ, đen vào đen. Và nguồn cung cấp bây giờ cũng là như vậy nha, đen kẹp vào đen, đỏ kẹp vào đỏ. Rất sáng các bạn ơi, sáng rực rỡ luôn, quá sáng luôn. Dòng tiêu thụ bây giờ rất là lớn các bạn, 0,94, dòng tiêu thụ lớn quá, rất lớn các bạn ơi. Mình sẽ nhả ra, nó không thay đổi vốn các bạn á, chỉ có thay đổi dòng thôi. Rất là mạnh luôn bạn ơi, thoải mái quá. Giả sử ở đây là 1A, nó cũng gần bằng 1A rồi các bạn nha, và nhân với 12V sẽ là được 12W các bạn. Công suất của cái nguồn này đáng thực hiện là 12W. Và nó có khả năng mạnh hơn các bạn nha. Các bạn có thể cho nó thêm một cái nguồn gì đó. Ví dụ mình đang có cái quạt này các bạn ha, cho giảm ánh sáng bớt cho nó dễ hoạt động. Mình đang có cái quạt này, mình có thể kẹp thử xem sao. Vừa chạy đen vừa chạy quạt xem sao các bạn nha. Ôi, rất mạnh các bạn, vốn không thay đổi mà dòng bây giờ là vượt lên 1.29A. Mình nhả quạt ra các bạn, về dưới 1A liền ha. Rất tốt. Các bạn lưu ý là 12.0 này không có thay đổi gì các bạn nhé. Cái điều hay nhất của cái nguồn sung là như vậy, nó rất ổn định. Và các bạn bây giờ muốn dưới 9V, 6V thì các bạn cứ vặn cho nó xuống thôi. Rất đơn giản các bạn ơi. Rồi, vậy là mình xin dừng video tại đây các bạn. Chúc các bạn làm thành công nha, và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm cho cái cục sạc điện thoại hoặc là cục nguồn cấp cho các cái camera 5V các bạn. Cộng ra của nó 5V này, mình sẽ lắp thêm một cái bộ nhấn điện áp, hay còn gọi là bộ nhấn bồi áp, để tăng cái điện 5V này lên rất là nhiều lần các bạn á. Số lần mình tăng lên được là do mình lắp nhiều tù, nhiều diode theo cái cặp. Ví dụ các bạn muốn nhấn 2 thì các bạn lắp một cặp tù và một cặp diode. Ở đây mình đang là nhấn 8 các bạn, gồm có 8 cái tù và 8 cái diode. Sơ đồ mình sẽ giới thiệu trên màn hình để các bạn có thể theo dõi và từ đó có thể lắp được các bạn, rất đơn giản.
tù ở đây là 3.000 1.000 mW 35V các bạn có loại gì dùng loại đó nha. Còn diode thì diode sung loại nhỏ 1A. Trước hết mình sẽ thử cái cục sạc này, nó ra 5V để các bạn lấy cái gốc để bắt đầu thấy mình nhấn lên là được bao nhiêu V các bạn nha. Cắm điện 220V AC và mình dùng cái đồng hồ đo tự chế cắm vào ở đây các bạn nha. Đồng hồ đang hiển thị là 5.2V. Bình thường của nó dùng để sạc điện thoại hoặc là camera hoặc là modem các bạn, loại nhỏ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tháo nó ra các bạn nha. Chúng ta sẽ tháo nó ra. Tháo cái này thì các bạn vặn con ốc ở đây ra trước các bạn nha. Sau đó bật hai cái chốt khóa nhựa này. Cái này rất là dễ, mình mở sẵn rồi cho nó dễ, nó nhanh các bạn. Hai cái chân điện 220V AC là áp sát vào cái bo mạch này và các bạn kéo cái bo ra, rất đơn giản các bạn. Giờ đây mình sẽ tiến hành hàng. Cách hàng như thế nào các bạn? Vị trí hàng là 2 sợi dây cuộn thứ cấp. 2 dây này bạn. 2 dây này, tức là 2 cái chốt đồng này các bạn ha. Hàng vào đây. 2 sợi dây vàng này mình sẽ hàng vào đây các bạn, và sau đó sẽ có sung ra. Bây giờ mình bắt đầu hàng cho các bạn xem nha. Hàng đúng vào 2 cái chốt đồng của cái cuộn dây các bạn, kiểm tra lại các bạn. Vậy là xong. Bước tiếp theo các bạn hàng 2 sợi dây điện AC 220V AC để cắm điện cấp nguồn cho nó. Cái vị trí của nó là đây các bạn. Ngay 2 chân của cái con diode cầu các bạn nha. Rồi tất cả đã sẵn sàng, bây giờ cắm điện vào thì nó sẽ ra một cái điện áp lớn ở đây khi nó nhân. Tiếp tục các bạn nha, mình sẽ cắm không cần dùng đồng hồ đo nữa và mình sẽ đo thẳng bằng cái đồng hồ riêng của mình nha, cho nó dễ thấy. Nó bắt đầu lên các bạn. Khi nó nạp tù đủ là nó sẽ nhân điện. Ở đây là mình đo bắt đầu điện áp 0V này. Qua một tù một diode thì là nhân 1. Ở đây là nhân 2 các bạn. Súng nó bây giờ nó rất mạnh các bạn. Gần như là 20V vậy.
gần như là 40V vậy. Đấy là bởi vì đây là súng AC các bạn, 55V, và chốt cuối cùng sẽ là 74V, rất mạnh các bạn. Có nghĩa là nó nhân, thay vì nhân 8 nó nhân hơn 8 lần các bạn. Tại sao lại như vậy? Bởi vì rất đơn giản là súng này là súng tần số cao, chứ không phải là điện 50Hz của các cái cục tăng phô cũ như thế này. Cho nên nó có nhiều xung đỉnh và có thể là tiếp sức cho điện áp nó nhiều hơn. Mình giải thích đơn giản như vậy các bạn nhé. Hay nói cách khác, nếu là nhân 8 các bạn dùng điện lưới quốc gia, điện 220V AC bình thường với tăng phô từ bình thường này thì nó sẽ là nhân 8, rất chính xác luôn các bạn. Bây giờ mình đo lại cho các bạn xem nha. Ở vị trí này là nhân đôi, vị trí này là nhân 4, vị trí này là nhân 6 và vị trí này là nhân 8 các bạn. Bây giờ từ điện áp là chỉ 5V DC thôi, các bạn dùng cái mặt nhân bội áp này các bạn là lên được 74V DC, rất mạnh. Các bạn muốn lấy nữa 100V nữa thì các bạn cứ tiếp tục nối thêm các bạn nhé. Nó rất là đơn giản. Mình tháo điện ra thì điện áp nó bắt đầu rơi xuống. Sở dĩ nó xuống từ từ là vì ở đây là mặt không tải và mình đang lắp một cái điện trở các bạn. Điện trở đây này 100 kΩ để nó phân tán điện năng, giải phóng bớt để chống nguy hiểm các bạn. Nói tóm lại là mặt nhân bội áp này rất có hiệu quả, rất là dễ làm các bạn. Nhưng ở đây vấn đề là mình muốn nói với các bạn chi tiết hơn một tí là bộ nguồn này ra 5V, ví dụ là dòng sạc 2A, công suất của nó tối đa là 10W, thì ở đây các bạn nâng vô lên thì ampere nó sẽ bị giảm tương ứng các bạn. Bởi vì công suất là P bằng U nhân với I. U là vôn, vôn cao thì I giảm, tức là dòng điện giảm. Giải thích đơn giản như vậy cho các bạn hiểu nha. Tức là các bạn nhân điện áp lên nhiều lần thì ampere cũng giảm đi bấy nhiêu lần. Chắc chắn điều đó các bạn á. Cho nên nhu cầu dùng vôn cao hơn thì ampere lại sẽ giảm lại. Và cái mặt này các bạn có thể dùng vào bất kỳ cái nguồn nào các bạn á. Nguồn sạc điện thoại nào cũng được hết, và nguồn súng, nguồn từ như thế này cũng được. Tất cả đều được các bạn. Để minh chứng cho điều đó mình sẽ hàn vào đây các bạn á, cho các bạn xem. Trước tiên là mình sẽ tháo ra. Sau đó mình sẽ hàn vào vị trí AC là hai cái dây này các bạn nhé. Nhưng trước hết mình sẽ cắm cái này và đo cho các bạn biết là bản thân nó hiện tại là đang bao nhiêu vôn cái đã. Và mình muốn gắm điện thử xem nha các bạn. Gắm vào để nguồn này đang có bao nhiêu vôn hả? Đèn nguồn báo rồi các bạn. Và mình sẽ kẹp vào cho các bạn âm dương các bạn nha. Dương ở đây, âm ở đây. Các bạn xem bao nhiêu vôn. Nguồn bây giờ là tầm gần 17V ha. 17V DC. Cứ cho là 17V đi. Rồi bây giờ mình sẽ rút ra. Sẽ hàn hai cái dây vào hai vị trí này các bạn. Vào vị trí AC này. Để cho nó nhân bồi áp lên các bạn nhé. Cách làm rất đơn giản các bạn.
ai cũng có thể làm được. Rồi sau khi mình hàng rồi thì bây giờ sẽ cắm điện ha, rồi bắt đầu đo. Mình sẽ cắm điện vào này. Rồi mình sẽ xin một chút không gian và bắt đầu đo, kẹp màu đen vào vị trí âm và sẽ đo lần lượt các bạn. Những đôi này, vị trí những đôi là 34V, đúng là gấp đôi rồi các bạn ha, từ 17 là đến 34. Vị trí những 6 này, những 4 này, vị trí những 6 các bạn này, lên 100V rồi đó, và vị trí cuối cùng là vị trí những 8, 115V các bạn ơi, rất mạnh luôn. 115V các bạn nha, từ 17V bây giờ nhân lên là 115V, cực kỳ mạnh. Như vậy là các bạn muốn điện áp cao thì các bạn làm bộ nhân như thế này và các bạn sẽ đạt được nguồn vài trăm V hoặc là cả ngàn V các bạn, rất là xứng đáng để làm các bạn nha. Nhưng vẫn lưu ý là ampere sau khi nhân như thế này thì giảm đi đúng bấy nhiêu lần. Các bạn nhân lên 10 lần thì nó ampere sẽ giảm đi 10 lần, chứ không còn mạnh như xưa nữa các bạn nha. Rồi video xin dừng ở đây các bạn ơi. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại tất cả các bạn. Hôm nay mình có ý định là làm cho một cái cục sạc laptop bình thường của nó là ra 20V, dòng sạc của nó là 3A, nay trở thành một cái bộ nguồn là có thể chỉnh được ra bao nhiêu V cũng được. Cụ thể là có thể chỉnh trên 0V cho tới là 28V các bạn. Hay nói cách khác là từ 0V tới 28V. Các bạn muốn dừng ở đâu các bạn chỉnh đến đó là thành công. Để làm được điều này các bạn cần một cái VR10 key. Ở đây các bạn mình đã hàng vào đây, đúng vào vị trí thích hợp. Cuối video này các bạn sẽ thấy cái hình ảnh mình mô tả chi tiết để các bạn làm theo các bạn nha. Bây giờ mình nói sơ qua, đó là VR10 kΩ này có 3 chân, thì 2 chân ngoài cùng là hàng vào âm dương của tù lọc nguồn. Tù lọc nguồn này á, là khi kia nó là 25V 470mW các bạn. Bây giờ mình thay lớn hơn để có thể chỉnh điện áp cao hơn các bạn nha. Lớn hơn là bao nhiêu các bạn? Là 50V 1000 microfarad. Lớn hơn nhiều các bạn nha, để có thể chỉnh được lên tới 28V thì mới an toàn, không bị cháy nổ các bạn nha. Còn điểm dựa của cái VR10 kΩ này thì các bạn hàng vào chân số 1. Chân số 1 của con chip điều chỉnh điện áp là TL các bạn 431. Mình đọc lại nha các bạn nhé, nó nằm ở trong này nè. TL 431. Mình sẽ để hình ảnh cách lắp ráp ở cuối video các bạn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu test thử. Sẽ cắm điện 220 vào đây nhé. Mình sẽ cho nguồn điện vào đây. Và mình sẽ dùng cái đồng hồ tự chế của mình cắm vào đây để có thể đọc được cái điện cho nó dễ dàng các bạn nhé. Sạc laptop các bạn tháo ra là nó sẽ như thế này. Bây giờ mình cắm điện nha. Nó đã đỏ đèn báo 28V các bạn, chính xác là 28.2V. Bây giờ mình
chỉnh để cho các bạn thấy nó thay đổi như thế nào nha. Giờ mình có thể chỉnh thoải mái. Mình sẽ bằng cái con ốc này ngược chiều kim đồng hồ các bạn, là các bạn thấy nó sẽ có tác dụng. Đó, đang xuống các bạn nha. Bây giờ đã xuống 20V là mức điện áp bình thường của tất cả các cục sạc laptop, bình quân là 20V các bạn. Có cái thì là 19V. Bây giờ mình tiếp tục vặn ngược chiều kim đồng hồ cho nó xuống 12V các bạn nha. Nếu các bạn cần điện áp 12V để làm những việc quan trọng nào đó của chính bạn thì các bạn cứ chỉnh xuống 12V rồi các bạn. Rất tuyệt vời các bạn. Và các bạn nhớ rằng cái nguồn của laptop này á, là nó rất mạnh. Dòng của nó là 3A các bạn. Có khi có loại là 4A, 5A, 6A. Tùy cái nhà sản xuất các bạn nghe. Tiếp tục chỉnh xuống nè. Mình sẽ dừng xem 9V. Nếu các bạn cần 9V để làm cái gì đó và tiếp tục bằng nữa thì nó sẽ xuống 8V các bạn. Rất thoải mái các bạn nha. Rồi bây giờ mình lên lại nha. Để xem cái cục sạc laptop này nó có tác dụng gì khi mà xuống 12V thì mình sẽ dừng ở 12V và lắp một số tải vào cho các bạn xem nó tiêu thụ như thế nào nha. Mình tạm dừng 12.0 ha. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem. Mình có một cái chip code LED trên 10W cũng mạnh lắm các bạn, mà điện áp là 12V, đã mắc tỏa nhiệt bằng hai con ốc nào vào cái miếng nhôm này để bảo đảm an toàn khi mà nó bị nóng các bạn. Và bên dương là mình sẽ dương, bên này có dầu dương các bạn, có dầu dương nhé. Mình sẽ kẹp dương vào đây, âm vào đây các bạn nha. Để cấp nguồn cho nó, mình chuẩn bị sẵn một cái rắc điện thoại rồi các bạn. Rắc cắm ở đằng sau này. Cái đồng hồ của mình có thiết kế cái đường ra. Bây giờ mình sẽ để tư thế này nha. Để các bạn có thể đọc được. Sáng rực rỡ các bạn, quá sáng luôn các bạn ơi, rất là sáng luôn các bạn này. Các bạn chú ý này, dòng tiêu thụ là 3A luôn các bạn, 3A này. Áp nó di chuyển xuống không bao nhiêu các bạn nhé. Dòng 3,3A rồi này các bạn, dòng rất mạnh các bạn nhé. Các bạn lưu ý điều này nhé, rất tốt luôn các bạn. Còn chip code LED này quá sáng các bạn ơi. Nếu các bạn muốn dùng cái này để làm đèn LED thì là rất tuyệt vời luôn các bạn, hoặc là làm đèn pha thì quá tuyệt vời các bạn nhé. Rồi các bạn chú ý cho mình là trên 3A các bạn nha. Điện áp này nó sụt áp không bao nhiêu cả nha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cho nó lên cái
điện áp 24V thì cấp nguồn cho cái gì? Bây giờ tiếp tục mình sẽ vặn các bạn nhé. Cứ chỉnh vào đây con ốc này các bạn, vặn cho nó cùng chiều kim đồng hồ, tới khi nào mà nó lên cao nhất 28V chẳng là sẽ dừng lại. Rồi 28V rồi các bạn, 24V các bạn nhé, xin lỗi, chỉ định của mình không phải 28 mà là 24. Rồi cái dừng ngang 24.0 này các bạn nhé. Và mình đã có sẵn đèn led 12V, mỗi thanh này 12V các bạn. Mình sẽ mắc cho nó nối tiếp đèn này 12 mắc với nối tiếp đèn 12 kia là thành 24V các bạn ơi. Rồi các bạn hãy thưởng thức nha. Cũng như vậy mình sẽ kẹp dây đỏ là nguồn dương, dây đen là nguồn âm. Rồi các bạn theo dõi cái đồng hồ nha, sáng rực rỡ luôn các bạn. Dòng tiêu thụ là 0.48, chỉ là 1/2 ampere mà thôi, rất sáng các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ cho cái này nó giảm ánh sáng, nó hướng về bên khác để cái đồng hồ này có thể đọc được dễ dàng. Rồi các bạn quan sát nha, vốn không thay đổi gì cả, dòng là 0.5 tức là 1/2 của 1 ampere, rất thoải mái các bạn. Các bạn muốn chỉnh bao nhiêu đó tùy các bạn, từ thấp là trên 0V một tí, ví dụ như 5V, 7V, 8V, 9V cho tới 24V và cao nhất là 28V các bạn ơi, rất là thoải mái luôn các bạn. Vậy thì bây giờ các bạn có dùng đèn hay là các bạn không dùng đèn thì tùy mỗi người. Cũng có thể là các bạn dùng quạt máy, quạt gió, hoặc là các bạn dùng các cái thiết bị máy móc mà dùng điện 12V thì các bạn chỉnh xuống cho 12V và cấp nguồn các bạn nhé. Nói tóm lại là hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cách để làm cho cái cục sạc laptop nguyên của nó là 20V trở thành một cái nguồn có thể thay đổi được từ 0V cho tới là 28V, và các bạn có thể làm việc gì đó đúng yêu cầu của bạn. Chẳng hạn như thợ sửa laptop các bạn, thợ sửa laptop là nó cần điều chỉnh từ 0V cho tới là 28, 30V để có thể chỉnh sửa laptop theo yêu cầu về năng lượng, về dòng điện. Và là cái này rất cần thiết cho thợ sửa laptop các bạn nhé. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục theo dõi cái phần cuối là mình sẽ chỉ dẫn hình vẽ móc cái VR 10 kg như thế nào các bạn nhé. VR này nha. Rút điện ra rồi. Đây là hình vẽ mình mô tả cái cách để câu cái VR 3 chân vào cái chân số 1 của cái con chip điều chỉnh điện áp, gọi là chân hồi tiếp của con chip này các bạn.
TL431 có 3 chân 1, 2, 3, mình đã nối chân số 1 vào điểm giữa của cái VR các bạn. 2 chân còn lại là chân dưới sẽ nối vào ấm tù của tù lọc nguồn. Đã thay là 50V 470 microfarad. Chân ở trên thì nối vào dương tù. Giới thiệu các bạn cách hàng là như vậy các bạn. Còn hình ảnh chi tiết thì mình cũng muốn cho các bạn xem, nhìn ở đây các bạn nha. Đây là chân giữa mình đã hàng vào bên dưới của chân số 1 của TL431. Đây là một chân ngoài, đây là một chân ngoài, hàng vào chân âm và dương của cái tù này các bạn. Sở dĩ mình hàng ở bên dưới này để làm video cho nó giới thiệu thuận tiện để các bạn nhìn thấy dễ hơn thôi. Còn khi các bạn làm thực sự thì các bạn phải đưa cái này lên ở trên mặt trên này các bạn nhé, để an toàn bảo vệ và có thể chỉnh được sau khi các bạn cho vào cái hộp này các bạn nha. Rồi mình nghĩ như vậy là đã giới thiệu chi tiết đầy đủ cái cách để làm thế nào mà có được một cái cục sạc laptop có thể chỉnh được từ 0V tới 28V rồi các bạn nha. Video xin dừng ở đây và chúc các bạn làm thành công và đạt được như ý. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin các bạn một like, một subscribe để ủng hộ kênh mình nha. Chân thành cảm ơn các bạn.